Và thưa quý vị, để góp phần cho chương trình văn nghệ hôm nay được thành công tốt đẹp hơn, qua đây cho phép Tài Thiên Tài trân trọng thành phần ban nhạc của chúng ta, những ngón đàn tài hoa đang được nhiều khán giả yêu mến nhất hiện nay. Được quý vị tiện dịp theo dõi tiếng đàn guitar cổ, quý vị đang thưởng thức tại giờ tiếng đàn của nhạc sĩ Văn Cường và tiếng đàn ống cánh keyboard của nhạc sĩ Thành Vinh, đặc biệt tiếng đàn sến của nhạc sĩ Văn Hảo. Em đã xuất sắc đạt được ngôi vị ngón đàn vàng. Và đặc biệt hơn nữa có sự cộng tác đắc lực của nhạc sĩ, một gương mặt thân quen của đài truyền hình thành phố Hồ Chí Minh, qua những chương trình Chuông Vàng Vọng Cổ, Ngân Mãi Chuông Vàng, nhạc sĩ Thanh Tài đàn tranh. Thưa quý vị, buổi tiệc vui thì không thể thiếu những ly rượu mừng, chương trình văn nghệ thì càng không thiếu những tràng vỗ tay. Để cho buổi tiệc hôm nay được vui hơn, chương trình văn nghệ chúng ta được hay hơn, một lần nữa xin tất cả quý vị hãy chúc phúc cho chú rể, cô dâu cũng như dành cho ban nhạc chúng ta một tràng vỗ tay thật lớn, thật dài thưa quý vị. Trân trọng cảm ơn rất nhiều. Và tiếp nối chương trình văn nghệ hôm nay sẽ là một giọng ca nam. Xin mời tiếng hát của nghệ sĩ Quỳnh Vinh, bạn cũng là chú rể, nhân vật chính của buổi tiệc hôm nay. Một giọng ca triệu view trên kênh YouTube của chúng ta. Nếu quý vị đã từng xem qua kênh YouTube Ca Cổ Để Đời, Tân Cổ Việt, Cổ Nhạc Vàng vân vân, một giọng ca hết sức là truyền cảm. Xin mời Quỳnh Vinh. Chào mấy anh nhạc sĩ. Giờ mấy anh ngầu ngầu em ớn quá, sợ ca rớt quá. Dạ hôm nay là ngày vui nhất của cuộc đời của Quỳnh Vinh. Hôm nay may mắn cưới được một người vợ rất là xinh đẹp. Mà đâu phải ở Việt Nam đâu, ở tuốt bên Úc luôn. Thấy hay không hả? Hay cho tràng pháo tay. Đó. Theo lời yêu cầu của vợ yêu của mình, yêu cầu ca bài Sai. Bài Sai. Mời vợ lên đứng chung cho nó vui. Xin quý quan khách cùng thưởng thức bài vọng cổ Sai. Say á, say rượu á. Và nhân dịp đây, xin cảm ơn tất cả bà con ở bên Quỳnh Vinh và bên của vợ mình là Kim Thùy. Xin cảm ơn tất cả những cô bác, anh chị cùng các em đã có mặt hôm nay để đến để chúc vui cho hai vợ chồng mình. Xin cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn tất cả. Cốt không à. Ta sai cho trời đất đau điên, ta sai cho quên hết lụy phiền đắng cay. Trong men rượu ta chẳng biết mình đang tỉnh hay say, có đôi khi ta cảm thấy lòng mình cô đơn trong trời, thèm một chút hương nồng hơi ấm của tình yêu, cho trái tim coi không lạnh giá cánh trường. Đời vẫn đẹp trên nẻo đường sương gió. Cảm ơn hai con nha. Nhưng biết tìm đâu giữa chợ đời đen bạc tiếng yêu đương còn thoáng ở môi người. Tình đến với nhau bằng bạc tám vàng mười, người hơn thua lọc lừa toán tính, ôi nực cười cho thế thái nhân sinh. Hơn nửa đời người ta sống chẳng ra ta,
lầm lũi bơn vơ trong chuỗi ngày hiu quạnh. Mượn chén men nồng ta làm bạn suốt canh thâu khuây khỏa nỗi sầu quá hương nồng khôi. Đêm nay chỉ có ta cùng trăng cao trời dời, thức suốt canh thâu bầu bạn trao lời. Cảm ơn em ruột. Sáng mai đây ta cũng bỏ trăng rồi, ngồi ở nơi đây chúc tình thắm giao tri kỷ. Nay bạn bè biển biển nơi xa, mỗi đứa cùng mang tâm sự giống như nhau. Nghèo khổ trắng tay tương lai giờ như bọt nước, mặc cảm tự ti đã giết một thể xác, nên ngậm ngùi trong nẻo tối cuộc đời riêng. Cảm ơn anh Út. Rượu cạn rồi mà sao tâm sự, lòng ta vẫn chưa chơi. Ôi tâm trí rã rời, sầu nắng chiều tim côi. Đêm nay ta với trăng bầu bạn suốt canh sầu, mặc cho sương ướt dây gầy, ta vẫn ngồi đây. Rồi mãi trên nẻo đường xa, ta lầm lũi có một mình, mặc cho giông tố tới bời, thuyền và đua vẫn ra khơi. Lời thương ta dường cho nhân thế, câu yêu thương xin trả lại cho người. Ta sai trời đất cuồng quanh, ta sai cho quên hết đêm dài cô liêu. Đời ta vui ít buồn nhiều, cay đắng trong chiều sầu chất. Xin cảm ơn đại gia đình rất nhiều. Vợ chồng em xin chúc gia đình có một buổi tiệc ngon miệng.